Xin chào, mình là Simi đây. Mình rất là yêu thích màu hồng nè. Mình thích phong cách của Melody. Hello hello, còn mình là Lisa đây. Mình cực kỳ yêu thích màu tím và mình yêu thích Kurumi. Các bạn hãy thử xem các bạn thích Lisa hay là Simi nhé. We'll be right back.